Cái này cái nuôi bồ công các bạn, nuôi bồ công nó lớn nha bạn. Hồi xưa nuôi cái bắp này cũng bự lắm nè. Cái bắp này nuôi cũng lâu rồi, cái bắp này nuôi 4 5 năm. Bắp dưới ngon. Mấy cái cành này nuôi được khoảng 2 năm. Cành nhỏ kế tiếp nuôi được khoảng 2 năm. Cái này nuôi cũng lâu lắm nha bạn. Xưa có cái bắp này nhưng mà kiểu không còn ý tưởng gì làm kiểu gió lùa lùa cho nó lạ mắt tí xíu. Cây này chiều cao được 41, tàn nhang được khoảng 32. Hoành được 28. Này không biết bảo cấp mấy thì mua công. Cái này vô là một cái chậu nhỏ nhỏ nhìn nó cũng là lạ mắt. Con công nó lớn nha bạn. Lạ mắt ha. Cái này mình không gửi chậu nha, chậu này chậu nuôi. Vì vô là cái chậu gọn gọn thôi. Cây này nó cũng già cây lắm. Sẹo nó liền gần hết rồi chứ chưa hết, sẹo này chưa liền hết. Mấy sẹo nhỏ nhỏ này thì liền hết rồi. Nụ công dáng này không biết dáng gì luôn đó, gió lùa hả, bão lùa rồi nữa.